Tiếp tục công cuộc chữa lành các rạn nứt ngoại giao dưới thời ông Trump, thì sau NATO, EU là nơi Tổng thống Biden mong muốn nối lại quan hệ ngoại giao. Ông Biden nói Ukraine chưa đủ tiêu chuẩn để gia nhập NATO. Tại Nga, ông Putin hé lộ tiêu chuẩn về người kế nhiệm chức Tổng thống Nga, chỉ cần trung thành và yêu nước thì có ghét ông cũng không sao. Đan Mạch triệu tập đại sứ Nga phản đối xâm phạm không phận. Các thông tin liên quan đến dịch bệnh. Tại thành phố Vũ Hán của Trung Quốc, hoang mang với sự kiện 11.000 người không đeo khẩu trang. Nhật Bản xem xét viện trợ vaccine Covid-19 lần 2 cho Đài Loan. Các thông tin đáng chú ý khác. Israel giận dữ vì thỏa thuận dầu mỏ mới của UAE. Italy muốn xem lại việc tham gia sáng kiến vành đai con đường. Trung Quốc xây dựng trại sao hỏa để chuẩn bị chiến dịch thăm dò. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Đây là FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình với thông tin, theo Reuters, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden vừa có cuộc gặp nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu vào thứ Ba để tìm cách kết thúc cuộc chiến thương mại thời cựu Tổng thống Donald Trump thông qua việc đồng ý nhượng bộ trong cuộc tranh chấp về trợ cấp máy bay đã kéo dài 17 năm. Đây là động thái nhằm nối lại quan hệ ngoại giao với EU sau khi ông Trump áp thuế lên EU và thúc đẩy việc Anh rời khỏi liên minh này. Vừa qua, trong cuộc gặp với nhà lãnh đạo châu Âu, bà Ursula von der Leyen để tìm cách chấm dứt cuộc chiến tranh thương mại dai dẳng dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Mở màn cho bước xuống thang căng thẳng này phải kể đến việc hai bên đã nhất trí xóa bỏ thuế quan với 11,5 tỷ đô la hàng hóa từ rượu EU cho tới thuốc lá và rượu mạnh Mỹ trong 5 năm. Ông Biden cũng nói rằng thế giới đang chuyển dịch và các nền dân chủ phương Tây cần xích lại gần nhau. Cụ thể, ông Biden nhận xét thế giới đã thay đổi hoàn toàn. Ngoài ra, cuộc họp của ông với bà Ursula von der Leyen còn đề cập đến nhiều vấn đề quan trọng khác như Trung Quốc, đại dịch Covid-19 và biến đổi khí hậu. Trước đó, ông nói với các phóng viên rằng ông có quan điểm rất khác với người tiền nhiệm. Cựu Tổng thống Donald Trump cũng đã đến thăm các thể chế của EU vào tháng 5 năm 2017, nhưng sau đó đã áp đặt thuế quan đối với EU và thúc đẩy việc Vương quốc Anh rời khỏi khối. Vừa qua, trong một phát biểu về Ukraine sau một cuộc gặp với các nhà lãnh đạo tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng Ukraine vẫn chưa đáp ứng được các tiêu chuẩn cần có để gia nhập NATO. Ông Biden cũng không quên nhấn mạnh rằng việc kết luận Ukraine có thể gia nhập NATO hay không sẽ phụ thuộc vào cả liên minh, chứ không chỉ phụ thuộc vào Mỹ. Sau cuộc gặp với các nhà lãnh đạo Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, ông Biden phát biểu, Ukraine vẫn chưa đáp ứng được các tiêu chuẩn cần có để gia nhập NATO. Việc này còn phụ thuộc vào việc họ có đáp ứng tiêu chuẩn hay không. Sự thật là họ vẫn phải dẹp sạch tham nhũng, họ vẫn phải đáp ứng các tiêu chuẩn khác để được tham gia kế hoạch hành động tư cách thành viên. Còn phải chờ xem sao. Tuy nhiên, Tổng thống Biden cho biết trong lúc đó Mỹ vẫn sẽ làm tất cả những gì có thể để giúp Ukraine đối phó với các động thái của Nga. Phát biểu của ông Biden dường như đã đi ngược lại sự kỳ vọng từ phía Ukraine. Trong bối cảnh Tổng thống Volodymyr Zelensky của Ukraine hối thúc NATO nhanh chóng kết nạp nước này làm thành viên. Cũng trong ngày 14 tháng 6, Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rằng ông muốn câu trả lời có hay không, rõ ràng từ ông Biden, về việc Tổng thống Mỹ có ủng hộ Ukraine gia nhập liên minh quân sự, hiện gồm 30 quốc gia thành viên hay không. Trong cuộc phỏng vấn với Reuters, AFP và AB, ông Zelensky nói rằng đa số binh sĩ Nga được triển khai tới gần biên giới Ukraine trong mùa xuân đến nay vẫn chưa rút khỏi. Ông cảnh báo căng thẳng có thể vẫn còn leo thang. Tổng thống Zelensky từng cho rằng nếu Ukraine trở thành thành viên của NATO, căng thẳng với Nga liên quan đến miền đông Ukraine sẽ không leo thang. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan mới đây nói rằng sau cuộc gặp giữa ông và Tổng thống Joe Biden, không vấn đề khúc mắc nào của quan hệ hai nước không thể được giải quyết, kể cả chuyện nước này mua tên lửa từ Nga. Sau cuộc họp báo bên lề hội nghị NATO ở Brussels, Tổng thống Erdogan đã gọi cuộc nói chuyện giữa ông với Tổng thống Biden là rất tích cực và thân thiện. Ông nhấn mạnh có một tình bạn hữu nghị lâu dài với lãnh đạo nước Mỹ. Trong cuộc gặp Tổng thống Biden, cuộc gặp mà ông Erdogan đã phải đợi 5 tháng từ khi ông Biden nhậm chức, ông Erdogan cho rằng hai nước nên tập trung vào các vấn đề có thể hợp tác như tình hình ở Syria, cũng như thường xuyên có các cuộc trao đổi tiếp xúc để giảm bớt căng thẳng. Ông nói chúng ta đã thấy một nhu cầu rất lớn trong việc khởi động lại các dự án hợp tác dựa trên sự
sự tôn trọng lẫn nhau trong tất cả các lĩnh vực. Tôi nghĩ rằng trong quan hệ Mỹ-Thổ sẽ không có vấn đề gì là không thể giải quyết. Những gì chúng ta có thể hợp tác nhiều hơn rất nhiều so với những thứ chúng ta bất đồng. Được biết, thời gian gần đây, quan hệ Mỹ-Thổ có bất đồng trên hàng loạt lĩnh vực. Mỹ ủng hộ nhóm người Kurd ở Syria mà Thổ Nhĩ Kỳ luôn xem là phiến quân. Washington cũng chỉ trích Ankara về vấn đề nhân quyền. Tuy nhiên, vấn đề gai góc nhất là việc Thổ Nhĩ Kỳ mua hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 từ Nga. Điều này khiến Mỹ trừng phạt bằng cách loại Thổ Nhĩ Kỳ khỏi chương trình phát triển chung máy bay F-35. Mới đây thì khi được hỏi về kế hoạch cho người kế nhiệm, Tổng thống Nga Putin nói với kênh truyền hình NBC của Mỹ rằng ông sẵn sàng hỗ trợ một người trung thành với đất nước, ngay cả khi người đó bất đồng quan điểm với ông. Trang web của Điện Kremlin dẫn lời của Putin rằng nếu ông thấy một cá nhân, ngay cả khi một người đó chỉ trích một số hoạt động của ông, nhưng nếu ông thấy rằng cá nhân đó trung thành với đất nước thì ông sẽ vẫn làm mọi cách để ủng hộ người như vậy. Ông Putin lãnh đạo nước Nga từ năm 2000 trên các cương vị thủ tướng và tổng thống. Vào tháng 4 vừa qua, ông đã ký một đạo luật có thể giữ ông lại Điện Kremlin đến năm 2036, khi ông 83 tuổi. Điều này cho phép ông tranh cử thêm 2 nhiệm kỳ 6 năm khi nhiệm kỳ hiện tại kết thúc vào năm 2024. Ông Putin đã trả lời phỏng vấn hãng tin NBC trước cuộc gặp đầu tiên với ông Joe Biden trên cương vị Tổng thống Mỹ tại Geneva vào tuần này, cũng là khi quan hệ Nga-Mỹ được xem là ở mức xấu nhất kể từ thời chiến tranh lạnh. Ông Putin nói, Tổng thống Biden về cơ bản khác với cựu Tổng thống Trump vì ông ấy là người của sự nghiệp. Ông ấy dành gần như toàn bộ thời kỳ trưởng thành của mình cho chính trị. Hy vọng lớn của tôi là sẽ không có bất kỳ động thái bốc đồng nào từ phía Tổng thống đương nhiệm, rằng chúng tôi sẽ tuân thủ các quy tắc giao tiếp nhất định. Chúng tôi có thể nhất trí về một điều gì đó. Đoàn làm phim truyền hình NBC đã phải cách ly trong vòng 2 tuần để đảm bảo không mắc Covid-19 trước khi có thể gặp Tổng thống Putin. Nhà báo Keir Shimon đã nói chuyện với ông Putin trong cuộc phỏng vấn này. Thưa quý vị, trong thông cáo phát đi vào ngày 14 tháng 6 vừa qua, Ngoại trưởng Đan Mạch Trape Kofod tuyên bố đã triệu tập đại sứ Nga tới để phản đối việc các máy bay quân sự của Moscow 2 lần xâm phạm không phận của nước này hồi tuần trước. Vào ngày 11 tháng 6, Không quân Đan Mạch đã điều 2 chiến đấu cơ sau khi 2 máy bay quân sự Nga di chuyển qua đảo Bornholm của nước này ở biển Baltic. Đan Mạch là thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. 3 ngày sau đó, Ngoại trưởng Đan Mạch Trape Kofod tuyên bố đã triệu tập đại sứ Nga tới để phản đối việc các máy bay quân sự của Moscow 2 lần xâm phạm không phận của nước này. Ngoại trưởng Kofod cho biết, việc triệu tập đại sứ Nga là một bước đi ngoại giao hệ trọng và dứt khoát. Ông khẳng định đã tỏ rõ lập trường cho phái viên hàng đầu của Moscow tại Đan Mạch. Những chuyến bay khiêu khích như vậy cần phải chấm dứt và luật pháp cũng như quy định quốc tế áp dụng cho Nga, cũng như cho tất cả các nước khác. Và thưa quý vị, theo RIA Novosti, cảnh sát Nga đã vừa gỡ bỏ tên của lãnh đạo đối lập Belarus bà Sviatlana Tsikhanovskaya khỏi danh sách truy nã. Động thái được thực hiện theo yêu cầu của chính phủ Belarus. Bà Tsikhanovskaya là lãnh đạo đảng đối lập lớn nhất ở Belarus. Năm 2020, trong một cuộc bầu cử tổng thống, bà đã thua đương nhiệm tổng thống Alexander Lukashenko với số phiếu áp đảo. Tuy nhiên, đảng đối lập lên tiếng tố cáo cuộc bầu cử có gian lận. Bà tuyên bố mình đã chiến thắng với từ 60 đến 70% phiếu bầu. Các cuộc biểu tình đã nổ ra trên cả nước sau đó nhằm phản đối tổng thống Lukashenko. Vì sự an toàn cho gia đình, bà đã bay sang Lithuania để tị nạn. Chính quyền Ba Lan cũng tuyên bố sẽ cấp quyền công dân cho bà tại thủ đô Warsaw nếu bà muốn tới sinh sống. Sau cuộc bầu cử gây tranh cãi năm 2020, chính quyền Belarus của Tổng thống Lukashenko ngày càng bị phương Tây cô lập. Tuy nhiên, ông vẫn nhận được sự hậu thuẫn mạnh mẽ từ nước Nga dưới thời Tổng thống Putin. Hiện chưa rõ việc gỡ bà Tsikhanovskaya khỏi danh sách truy nã của Nga theo yêu cầu của phía Belarus có thể dẫn đến các bước đi tiếp theo, như bà có thể quay lại Belarus hay không. Vừa qua thì hàng nghìn sinh viên mặc áo thụng đội nón cử nhân ngồi thành hàng san sát mà không cần giãn cách xã hội hay là đeo khẩu trang tại sân vận động Trường Đại học Sư phạm Trung ương Trung Quốc ở Vũ Hán. Trong số hơn 11.000 sinh viên trong buổi lễ này, có hơn 2.200 người đã tốt nghiệp năm ngoái tới tham gia lễ tốt nghiệp bù do hạn chế Covid-19. Phía trên sân khấu là biểu ngữ lớn để chữ chào mừng các sinh viên tốt nghiệp năm 2020 về trường, chúc các bạn một tương lai rạng ngời. Covid-19 xuất hiện đầu tiên tại Vũ Hán, thủ phủ tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc vào cuối năm 2019, đẩy thành phố 11 triệu dân vào tình huống phong tỏa nghiêm ngặt ngày 23 tháng 1, 2020. Lệnh hạn chế kéo dài 76 ngày, đến tháng 4 mới dỡ bỏ nhưng các trường học đóng cửa lâu hơn. Nhiều đại học trong thành phố buộc phải tổ chức lễ tốt nghiệp hạn chế.
Đại học Vũ Hán tổ chức một sự kiện trực tuyến hồi tháng 6. Sinh viên và giáo viên tham dự đều phải đeo khẩu trang. Trung Quốc đã ngăn chặn thành công COVID-19 bằng các biện pháp nghiêm ngặt như kiểm soát biên giới, tăng cường cách ly kiểm dịch, sử dụng mã y tế và hạn chế đi lại trong nước. Quốc gia này ghi nhận hơn 91.000 ca COVID-19 và hơn 4.600 ca tử vong, phần lớn là ca tử vong tại Vũ Hán. Sau khi đã viện trợ 1,24 triệu liều vaccine COVID-19 để giúp cho Đài Loan ứng phó với đại dịch, có vẻ như Nhật Bản vẫn cảm thấy nhiêu đó là chưa đủ để giúp đảo quốc này chống chọi với bệnh tật. Thật vậy, theo một báo cáo mới của CNA công bố, Ngoại trưởng Nhật Bản Motegi Tetsumitsu cũng đã cho biết nước này đang có kế hoạch tiếp tục gửi vaccine AstraZeneca cho Đài Loan ngay sau khi lô vaccine viện trợ cho Việt Nam nhập cảng vào hôm nay. Các nước Đông Nam Á khác như là Malaysia, Thái Lan và Philippines sẽ nhận được viện trợ vaccine từ Nhật Bản vào khoảng tháng 7 này, báo cáo cho biết như vậy. Xin được chuyển sang một thông tin về tình hình chính trị Nhật Bản. Mới đây thì Liên minh cầm quyền chiếm đa số trong Hạ viện Nhật Bản đã phủ quyết kiến nghị bất tín nhiệm nội các của Thủ tướng Yoshihide Suga được Đảng Dân Chủ lập hiến Nhật Bản CDPJ và 3 đảng đối lập khác đệ trình trước đó cùng ngày. Vào ngày 15 tháng 6, Liên minh cầm quyền chiếm đa số trong Hạ viện Nhật Bản đã phủ quyết kiến nghị bất tín nhiệm nội các của Thủ tướng Suga. Việc này đã được Đảng Dân Chủ lập hiến Nhật Bản, CDPJ và 3 đảng đối lập khác đệ trình trước đó cùng ngày. Trước đó, phe đối lập đã đề xuất kéo dài kỳ họp thường niên hiện nay của Quốc hội thêm 3 tháng để đối phó với dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19, song Liên minh cầm quyền đã bác bỏ đề xuất này. Vì vậy, các đảng đối lập trên đã nhất trí trình Quốc hội kiến nghị bất tín nhiệm nội các của Thủ tướng Suga. Hiện Liên minh cầm quyền giữa Đảng Dân Chủ Tự Do của Thủ tướng Suga và Đảng Công minh vẫn đang chiếm đa số 2/3 ghế tại cơ quan lập pháp này. Đây là cuộc bỏ phiếu về kiến nghị bất tín nhiệm nội các đầu tiên kể từ tháng 6 năm 2019. Vào ngày 15 tháng 6 vừa qua, Cơ quan Quản lý Chương trình Mua sắm Quốc phòng Hàn Quốc DARPA cho biết nước này đang lên kế hoạch triển khai robot thực hiện nhiệm vụ canh gác và thiết lập hệ thống giám sát ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI để tăng cường an ninh ở khu vực biên giới. Trong dự án mua sắm nhanh trị giá 2,8 tỷ won, tương đương 2,5 triệu đô, Cơ quan Quản lý Chương trình Mua sắm Quốc phòng Hàn Quốc DAPA đã quyết định trong năm nay sẽ triển khai 2 hạng mục sử dụng công nghệ hiện đại. Trong đó có robot được thiết kế di chuyển dọc theo đường ray với tốc độ 5 m trên 1 giây và trang bị camera góc nghiêng với độ phân giải cao cùng cảm biến tiên tiến nhằm phát hiện và theo dõi các mục tiêu chuyển động suốt ngày đêm. Hệ thống giám sát dựa trên công nghệ AI có nhiệm vụ phân tích âm thanh, chuyển động của mục tiêu và gửi cảnh báo đến trung tâm điều khiển khi phát hiện đối tượng xâm nhập. DAPA cho biết khả năng phát hiện mục tiêu của hệ thống này sẽ được cải thiện liên tục. Theo DAPA, hệ thống theo dõi sẽ được thiết lập xung quanh các khu vực biên giới trên bộ và trên biển vào tháng 10 tới đây, trong khi robot giám sát sẽ chính thức được đưa vào sử dụng sau 6 tháng thử nghiệm bắt đầu từ tháng 12. Nguyên nhân của việc tăng cường giám sát biên giới bắt đầu được đẩy mạnh sau một loạt vụ xâm phạm tại khu vực này. Các hệ thống này sẽ giúp nhiệm vụ giám sát được thực hiện chặt chẽ hơn, nhằm làm giảm thiểu những sơ hở có thể xảy ra cũng như giúp quản lý quân đội hiệu quả hơn. Có lẽ câu tục ngữ 29 chưa qua, 30 đã tới rất đúng để áp dụng với Israel trong trường hợp này. Lo tình hình xung đột trên dải Gaza chưa xong, mới đây nước này lại được một phen đau đầu khi mà UAE vừa mới ký thỏa thuận cho phép các tàu chở dầu bốc dỡ và chuyển dầu qua một đường ống xuyên Israel tới Địa Trung Hải. Phản ứng phẫn nộ từ các nhà môi trường học Israel là hoàn toàn có cơ sở khi mà rặng san hô Eilat có thể sẽ phải chịu thương tổn vĩnh viễn nếu chẳng may xảy ra sự cố tràn dầu. Khi quan hệ của Israel với các quốc gia vùng vịnh được cải thiện, các tàu chở dầu đã bắt đầu lặng lẽ cập cảng Eilat của Israel trên Biển Đỏ. Đó là một thỏa thuận mới với các đối tác của UAE. Các con tàu bốc dỡ dầu để chuyển qua một đường ống xuyên Israel đến Địa Trung Hải. Nhưng những người phản đối nói rằng những rủi ro đối với môi trường là quá lớn, có khả năng đe dọa đến sự sống của các rạn san hô gần đó. Rạn san hô của Eilat đặc biệt ở chỗ nó đã chứng tỏ khả năng chống chịu tốt hơn với biến đổi khí hậu, trong khi nhiều rạn san hô trên toàn cầu đang chết dần. Hiệp hội Bảo vệ Thiên nhiên cùng với các nhóm bảo vệ môi trường khác đã kiến nghị lên Tòa án tối cao của Israel để có lệnh tạm thời đóng băng thỏa thuận. Kết quả sẽ có trong những ngày tới. Ngoại trưởng Tây Ban Nha Arantxa González Leia mới đây đã thông báo chính phủ nước này đang cân nhắc cho 2 vùng lãnh thổ hải ngoại ở Bắc Phi là Ceuta và Melilla vào khu vực hộ chiếu chung châu Âu Schengen. Hiện nay, Tây Ban Nha có 2 lãnh thổ tự trị ở Bắc Phi và khu vực Ceuta, nằm đối diện lãnh thổ Gibraltar của Anh, qua eo biển cùng tên. Ceuta được bao quanh bởi lãnh thổ Maroc và có diện tích khoảng hơn 18 km vuông.
dân số khoảng hơn 85.000 người, ngôn ngữ chính là tiếng Tây Ban Nha, một số ít nói tiếng Ả Rập. Vùng lãnh thổ tự trị thứ hai ở Bắc Phi là Melilla, cũng nằm trên bờ Địa Trung Hải và được bao quanh bởi lãnh thổ Maroc. Vùng đất này rộng khoảng 12 km vuông và dân số hơn 86.000 người. Tây Ban Nha hiện là thành viên của khối Schengen, tức là chỉ cần có visa tới một quốc gia EU là có quyền đi hết các nước còn lại. Tuy nhiên, hai vùng tự trị ở Bắc Phi này vẫn nằm ngoài Schengen vì các lý do địa lý và xã hội. Nếu hai lãnh thổ này gia nhập Schengen, có nghĩa là người dân chính thức có thể đi lại tự do từ châu Phi qua châu Âu và ngược lại. Điều này dự báo sẽ làm tăng số người tị nạn vào châu Âu bằng cách vượt biên vào hai lãnh thổ trên. Tân Thủ tướng Ý ông Mario Draghi mới đây trong hội nghị G7 tại Anh đã thông báo nước này đang xem lại việc tham gia dự án vành đai con đường do Trung Quốc khởi xướng. Động thái này diễn ra khi ngày càng có nhiều tiếng nói chỉ trích rằng đây là bẫy nợ mà Bắc Kinh giăng ra với các nước nghèo và Ý không nên tham dự. Vào năm 2019, chính phủ Ý, dưới thời chính quyền tiền nhiệm Giuseppe Conte, đã ký một bản ghi nhớ về việc gia nhập sáng kiến vành đai con đường do Trung Quốc hậu thuẫn. Đây là dự án cơ sở hạ tầng khổng lồ nhằm xây dựng một con đường tơ lụa mới, nối châu Âu, châu Á và châu Phi lại với nhau. Tại hội nghị G7 vừa diễn ra tại Anh, các nhà lãnh đạo đã chỉ trích Trung Quốc nặng nề vì Bắc Kinh sử dụng sáng kiến vành đai con đường để giăng bẫy nợ cho các nước nghèo nhằm gây ảnh hưởng và khống chế. Thủ tướng Ý Mario Draghi, người cũng có mặt tại hội nghị, nói rằng chính phủ của ông sẽ xem xét lại việc tham gia ý kiến này một cách nghiêm túc, không loại trừ khả năng Ý sẽ rút khỏi. Chuyển sang một thông tin về không gian, thưa quý vị, mới đây Trung Quốc đã xây dựng một trại sao hỏa ở thị trấn Lenhu, phía tây bắc của tỉnh Thanh Hải ở nước này để mô phỏng các điều kiện môi trường trên sao hỏa như một phần trong quá trình chuẩn bị thăm dò hành tinh đỏ của quốc gia này. Trung Quốc đã xây dựng một trại sao hỏa ở thị trấn Lenhu, phía tây bắc tỉnh Thanh Hải để mô phỏng các điều kiện môi trường trên sao hỏa như một phần trong quá trình chuẩn bị thăm dò hành tinh đỏ của nước này, một sứ mệnh không gian vô cùng quan trọng. Sở dĩ được gọi là trại sao hỏa là bởi vì Trung Quốc đã xây dựng nơi đây rất giống với quang cảnh trên hành tinh này, với sa mạc bị xói mòn, thậm chí là không cần tạo dựng cho giống. Khu vực đá đỏ của lưu vực Khoai Đam ở phía tây Thanh Hải được mệnh danh là nơi có nhiều sao hỏa nhất trên trái đất, khi các chuyên gia khẳng định rằng cảnh quan, đá, cát và thậm chí nhiệt độ tương tự như trên hành tinh đỏ. Trại mô phỏng đã được khởi công vào năm 2019 với cơ sở thiết kế như một nơi cho những người đam mê không gian và các chuyên gia hiểu rõ hơn về sao hỏa. Có diện tích 702 ha, trại sao hỏa bao gồm một phần trung tâm du lịch, một khu vực chuyên nghiên cứu về sao hỏa, một căn cứ mô phỏng và các cơ sở khác. Dựa vào các nguồn lực nội tại, chính quyền địa phương đã phát triển ngành dịch vụ và hướng tới một mô hình mới là tích hợp nghiên cứu khoa học, phổ biến khoa học, giáo dục khoa học và du lịch văn hóa. Sau sự kiện 16 nhân viên giao hàng Hàn Quốc qua đời vì làm việc quá sức gây chấn động hồi tháng 1, các nhân viên giao hàng Hàn Quốc đã đình công để đòi quyền lợi và cải thiện điều kiện làm việc. Đứng trước làn sóng biểu tình dữ dội đó, thì các công ty vận chuyển lớn như là CJ Logistics, Lotte Global Logistics và Hanjin Transportation cũng đã cam kết sẽ có các biện pháp cải thiện. Thế nhưng thời gian vừa qua thì các nhân viên giao hàng cuối cùng cũng nhận ra tất cả chỉ là hứa thật nhiều. Tức giận vì bị giới chủ phản bội lời hứa này, mới đây thì các nhân viên giao hàng lại tiếp tục tổ chức đình công vô thời hạn, tỏ rõ tinh thần tức nước vỡ bờ. Cuộc đình công của nhân viên giao hàng ở Hàn Quốc diễn ra trong bối cảnh mua sắm trực tuyến bùng nổ tại nước này do đại dịch Covid-19. Vào ngày 9 tháng 6, khoảng 2.100 thành viên của Liên minh Đoàn kết Công nhân chuyển phát bưu điện ngừng làm việc để tham gia biểu tình sau cuộc đàm phán bất thành giữa công đoàn với chính phủ và các công ty hậu cần lớn. Trên thực tế, người lao động và các công ty hậu cần cần đạt được một thỏa thuận hồi tháng 1 sau khi các nhân viên giao hàng đình công đòi quyền và sự bảo vệ tốt hơn. Có tới 16 người đã qua đời vào năm ngoái do làm việc quá sức. Các công ty bao gồm CJ Logistics, Lotte Global Logistics và Hanjin Transportation hứa sẽ thực hiện những biện pháp nhằm giảm bớt gánh nặng cho các tài xế giao hàng, chẳng hạn thuê thêm nhân công phân loại bưu kiện, sử dụng công nghệ tự động hóa quy trình. Tuy nhiên, họ không giữ lời. Liên minh cho biết các công ty hậu cần nhận những lợi ích lớn trong nhiều thập kỷ khi buộc nhân viên giao hàng phải dành nhiều giờ để phân loại bưu kiện miễn phí. Họ cho rằng việc phân loại bưu kiện nên là một công việc riêng. Hầu hết nhân viên giao hàng được thuê theo hợp đồng, nhận tiền dựa trên một số bưu kiện được giao chứ không phải số giờ làm việc. Khoảng 40.000 tài xế giao hàng đang làm việc tại Hàn Quốc. Từ lâu họ đã phàn nàn về việc phải lao động quá sức. Tình hình trở nên nghiêm trọng hơn vào năm ngoái sau khi đại dịch thúc đẩy nhu cầu tăng vọt.
Mới đây thì FBI đã cảnh báo rằng những người theo thuyết âm mưu QAnon một lần nữa có thể tham gia bạo lực chống lại các đối thủ chính trị. Trước đó thì các chuyên gia FBI đã phát một bản tin cho Quốc hội vào đầu tháng này, trong đó cho biết những kẻ chủ mưu của QAnon đã bày tỏ sự thất vọng về những dự đoán của họ không thành hiện thực. Những điều đó bao gồm việc bắt giữ bà Hillary Clinton và việc phục hồi quyền lực của cựu Tổng thống Donald Trump. Trong bản tin cảnh báo một số người theo dõi QAnon trực tuyến có thể có cảm giác là họ cần phải tham gia vào các vụ bạo lực trong thế giới thực chống lại đảng viên Dân Chủ và những người khác mà họ cảm thấy là phe đối lập chính trị. Đồng thời FBI cũng cho biết số lượng những người ủng hộ đó đã giảm dần bởi vì các dự đoán đã thất bại và các nội dung về QAnon đã bị xóa phần lớn khỏi các nền tảng truyền thông xã hội. Gã khổng lồ công nghệ Twitter mới đây cho biết họ sẽ thêm tiếng Ả Rập vào nền tảng của mình cho người dùng lựa chọn nhằm thu hút thêm đối tượng sử dụng từ các quốc gia Trung Đông Bắc Phi, cũng như là phục hồi chiến lược đa dạng hóa ngôn ngữ mà công ty đang theo đuổi. Bà Rasa Fawakiri, trưởng bộ phận truyền thông của Twitter ở Trung Đông và Bắc Phi mới đây nói, chúng tôi muốn các dịch vụ của mình phản ánh tiếng nói từ khắp mọi nơi. Trong tiếng Ả Rập, động từ chia làm hai giới, giống cái dùng để chỉ cái gì đó khó nắm bắt và pha trộn. Giống cái cũng được dùng trong nhiều trường hợp mặc định. Twitter có sử dụng tiếng Ả Rập, tuy nhiên giới hạn của giới tính của động từ. Bà Fawakiri nói rằng công ty có dự án trung hòa các giới tính về từ ngữ trên trang web. Công ty sẽ có nhiều sự lựa chọn hơn cho người dùng. Như vậy, Twitter là mạng xã hội đầu tiên có sử dụng tiếng Ả Rập giống cái. Công ty vận chuyển toàn cầu Aramex có trụ sở tại Dubai vào tháng 4 năm 2021 cũng có động thái tương tự. Được biết năm ngoái, mạng xã hội Twitter có một số thay đổi về ngôn ngữ, như trong tiếng Anh, để phù hợp hơn với một số đối tượng như kỹ sư và dân kỹ thuật. Họ đã thay cụm từ Man House thành Person of Inner House, thay Master Flow thành Leader Follower. Mạng xã hội chia sẻ video lớn nhất thế giới YouTube vừa thông báo họ sẽ không cho phép quảng cáo về chính trị hay là các kỳ bầu cử ở khu vực chính giữa phía trên của trang chủ. Các nội dung khác cũng không cho phép là đồ uống có cồn, cá độ và chất kích thích. Trong một email gửi tới các nhà quảng cáo, YouTube nói rằng họ sẽ ngưng quảng cáo cả ngày ở chính giữa trang chủ với các nội dung liên quan đến chính trị hướng tới số đông như tranh cử của Tổng thống Donald Trump năm 2020. Thay vào đó sẽ là một định dạng khác hướng tới đối tượng, người đọc cụ thể hơn. Trong đoạn email có đoạn viết: Chúng tôi thường xuyên rà soát các chính sách về quảng cáo nhằm cân bằng giữa người quảng cáo và độc giả. Chúng tôi tin rằng sự thay đổi này sẽ nhằm phục vụ tốt hơn, hướng người dùng tới các trải nghiệm hay hơn. Google cũng cho biết sự thay đổi này là lớn nhất trong thời gian gần đây, sẽ có hiệu lực ngay lập tức. Vào tháng 1 năm nay, Google cũng ngưng mọi quảng cáo chính trị liên quan đến bầu cử Mỹ và chống lại lễ nhậm chức của Tổng thống Biden với lý do các quảng cáo này nhạy cảm và vi phạm chính sách công ty. Xung đột trường kỳ giữa Ấn Độ và Pakistan không chỉ gây ra đau thương cho con người mà còn đem đến sự tăng tốc cho những sinh vật hoang dã ở khu vực quân sự hóa nhất thế giới. Giữa những giao tranh ác liệt của hai bên, phần lớn động vật hoang dã phải bỏ mạng, nhưng cũng có những loài vật thoát khỏi sự nghiệt ngã của chiến tranh. Điển hình trong số đó là cặp gấu con sinh đôi Strada và Nada, những con vật đã được giải cứu kịp thời từ vùng tranh chấp Kashmir thuộc dãy Himalaya. Nhiều năm chiến tranh và hàng rào điện dọc theo biên giới trên thực tế giữa các nước láng giềng có vũ khí hạt nhân là Ấn Độ và Pakistan đã gây ra thiệt hại không chỉ cho con người. Các nạn nhân mới nhất của cuộc xung đột kéo dài hàng thập kỷ là hai chú gấu con mồ côi được tìm thấy ở phía Pakistan của khu vực tranh chấp Kashmir thuộc dãy Himalaya. Năm ngoái, Sada và Nada được dân làng phát hiện ở độ cao 4.270 m và không thể mở mắt. Theo lời ông Muhammad Abbas, một quan chức thuộc Sở Thủy sản và Động vật hoang dã ở Kashmir do Pakistan quản lý, ông cho biết chúng rất nhỏ, giống hệt những chú mèo con nhỏ và khó có thể mở mắt được. Ông cho biết thêm rằng các lính canh và tình nguyện viên đã tìm kiếm ba mẹ trong khoảng 2 tháng nhưng không gặp và rất có thể đã bị giết. Cặp gấu con được nuôi dưỡng bằng sữa đóng chai trong 2 tháng, sau đó được nuôi bằng trái cây và rau quả, dần dần được làm quen với các loại thực phẩm khác bao gồm lúa mì và ngô. Kashmir đã là điểm nóng kể từ khi Ấn Độ và Pakistan giành được độc lập từ sự cai trị của Anh vào năm 1947. Cả hai quốc gia đều kiểm soát các phần của Kashmir và tuyên bố chủ quyền toàn bộ. Từ năm 2004 đã có một hàng rào cắt qua khu vực để đánh dấu biên giới. Ấn Độ đã xây dựng hàng rào để ngăn chặn các chiến binh vượt qua. Tuy nhiên, cũng chính hàng rào này khiến động vật hoang dã gần như không thể di chuyển tự do trong môi trường sống tự nhiên của chúng. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.